Chào các bạn, mình là Top Ngôn Tình đây. Trước khi xem video phiền các bạn dành ra 3 giây để ấn like video và đăng ký kênh để mình có thêm động lực ra nhiều video chất lượng hơn nữa nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Chúc các bạn một ngày mới vui vẻ. Ninh Tiêu Tiêu nhân cơ hội đá vào mông Lục Lâm Uyên một cái, nàng còn vui vẻ cười một tiếng. Trưởng công chúa và Hoa Nô nghe thấy tiếng động thì ngơ ngác quay lại hỏi, mọi người cũng nhìn sang thì thấy Lục Lâm Uyên đang ngã nhào trên nền hoa. Mọi người đều bật cười, trưởng công chúa ác độc hơn còn hỏi, các ngươi đang làm gì vậy? Lục Lâm Uyên bực mình ngồi dậy gọi, Ninh Tiêu Tiêu. Ninh Tiêu Tiêu túm váy thầm nghĩ phải mau quay lại 3 phút trước. Nàng ấn vào thời gian lùi lại trở lại vào 3 phút trước. Trưởng công chúa mắng bọn trẻ đang cười đùa rằng mấy đứa nhóc nhìn đường chút đi. Ninh Tiêu Tiêu thở phào nhẹ nhõm. Tốt quá, lần này có thể tránh đội quần cũng có thể thuận lợi hoàn thành nhiệm vụ rồi. Mà nàng vừa mở mắt ra thì lại giật mình khi thấy Lục Lâm Uyên đang ngồi nhìn trưởng công chúa mắng. Con cái nhà ai cũng không biết quản một chút, còn Hoa Nô thì vội cản nàng lại. Được rồi, không tức. Lục Lâm Uyên hỏi, vừa nãy có phải Khánh Dương cũng bị đụng trúng một lần không? Ninh Tiêu Tiêu nghe thấy thế thì giật mình. Làm sao có thể, 3 phút trước không phải A Uyên nên đứng cạnh mình sao? Tại sao hắn vẫn còn ngồi dưới đất? Lục Lâm Uyên không nghe thấy câu trả lời thì quay lại hỏi, Tiêu Tiêu. Ninh Tiêu Tiêu vội ấn tạm dừng, thế là mọi người đều bất động. Còn riêng Lục Lâm Uyên vẫn có thể cử động được và hỏi, tại sao tất cả mọi thứ đều bất động hết vậy? Ninh Tiêu Tiêu thấy thế thì kinh hoàng. Nút tạm dừng cũng không có tác dụng rồi. Lúc này Tiểu Thất xuất hiện thông báo chúc mừng thí chủ hoàn thành nhiệm vụ. Đá một cước vào mông rồng của Bạo Quân trước mặt mọi người. Giá trị phá hoại cốt truyện hiện tại tích lũy đến 85%, còn thiếu 5% nữa là ký chủ có thể biết trước kết cục của cốt truyện rồi. Thế là Ninh Tiêu Tiêu hỏi Tiểu Thất tại sao bàn tay vàng mất hiệu lực với A Uyên vậy? Tiểu Thất đáp, bởi vì ký chủ đã mở khóa tệp file mới cho nên hiện tại bàn tay vàng vẫn còn tác dụng đối với tất cả mọi người trong sách như cũ, nhưng lại mất hiệu lực với Bạo Quân đó. Ninh Tiêu Tiêu liền túm Tiểu Thất nói, chẳng trách cậu nói tôi có thể dùng bàn tay vàng đi hoàn thành nhiệm vụ, hóa ra đang ở đây gài tôi, lần này tôi phải làm sao để đối mặt với A Uyên đây? Xấu hổ quá. Tiểu Thất đáp, cô và A Uyên của cô đều đã là vợ chồng già rồi, chỉ đạp vào mông một cái có gì xấu hổ đâu, đây coi như thú vui của vợ chồng đi, nói không chừng hắn thích lắm đấy. Ninh Tiêu Tiêu gõ đầu Tiểu Thất lên tiếng, nếu Lục Lâm Uyên đã phát hiện rồi, bí mật này ta cũng không thể che giấu được nữa, xem ra tôi chỉ có thể nói tất cả với anh ấy thôi. Thế là cô tiến đến nói với anh, A Uyên, thực ra ta vẫn luôn có chuyện che giấu chàng. Lục Lâm Uyên hỏi, lẽ nào nàng thật sự là tiên nữ trên trời? Tập truyện đến đây kết thúc rồi. Nếu thấy hay cho mình xin một like, một chia sẻ để mình có thêm động lực ra nhiều video nữa nhé. Nhớ bấm theo dõi để xem tiếp những tập tiếp theo. Chúc các bạn có một ngày tràn đầy năng lượng.